We have located the new ring. Send the Nazgûl. All of them. I know what you fear, Tony. Trong thế giới của Chúa Nhẫn, quyền lực và sức mạnh luôn được các tiên tộc thượng đẳng từ thiên quốc hay là phe bóng tối nắm giữ thay phiên nhau trong hàng nghìn năm, biến họ trở thành những chủ nhân thực sự của mảnh đất Trung Địa. Loài người và người lùn dường như chỉ là một phần của Trung Địa, chứ chưa thực sự nắm giữ được thứ quyền lực này. Nó luôn được nắm giữ bởi các chúa tiên như các đời vua tối cao của tiên tộc Noldor hay là các đời chúa tể bóng tối. Người lùn thì họ có đam mê riêng của họ và họ cũng không thích hợp đứng ở cương vị đó, mặc dù nếu điều đó thực sự xảy ra thì nó sẽ vô cùng vui nhộn với mức độ tấu hài cực cao của họ. Loài người thì lại không có đủ thời gian để làm được điều đó, một đời người là quá ngắn để chinh phục được cả Trung Địa, chưa kể là có quá nhiều bất lợi khiến cho loài người bị lép vế hoàn toàn so với tiên và orc. Cũng chỉ vì mục đích họ tồn tại là trở thành các cư dân đúng nghĩa mà thôi. Tuy nhiên thì loài người lại có một thứ thuộc về bóng tối mà tiên tộc ít có hơn, đó chính là tham vọng. Điều đó khiến cho họ không bao giờ đầu hàng số phận đã định của mình. Trong toàn bộ lịch sử của Trung Địa, đã có những cá nhân loài người đạt được những thành tựu đáng ngưỡng mộ, họ vượt được qua giới hạn của bản thân và trở thành những người hùng của nhân loại. Đó là Beleren với quyết tâm có được tình yêu của đời mình mà sẵn sàng đối đầu với bóng tối, đó là Hado, Húrin, Huo, Túrin, Tuo, những mãnh tướng mạnh nhất của loài người tại kỷ thứ nhất. Ngay ở trên màn ảnh, chúng ta cũng được thấy một nhân vật loài người đã vượt được qua giới hạn đó, đây chính là Aragorn, người đã chấm dứt sự thống trị của Sauron và đưa Gondor trở lại thời kỳ huy hoàng. Nhưng các bạn có biết rằng trong lịch sử loài người ở thế giới Chúa Nhẫn này có một nhân vật còn điên rồ hơn nữa, một con người đã thực sự đứng ở trên đỉnh cao quyền lực tại Trung Địa, ngay cả Sauron cũng phải cúi mình khi đối diện với nhân vật này. Thậm chí nhân vật này còn muốn nhiều hơn thế, đó là làm bá chủ của cả thế giới này luôn, bằng cách đối đầu với chính các vị thần, điều mà có nằm mơ thì tiên tộc cũng không bao giờ dám nghĩ tới. Ông chính là Apharon, đức vua của vương quốc Númenor, người đã đưa loài người đứng lên đỉnh cao nhất của tất cả các chủng loài đang sinh sống ở Trung Địa thời kỳ đó. Vậy Apharon là ai? Ông ta đã làm gì mà loài người lại có thể làm được những điều điên rồ tới vậy? Quyền lực và sức mạnh của ông ta từng nắm giữ khủng khiếp tới cỡ nào? Hãy cùng mình tìm hiểu trong video này nhé! Pharaoh sinh năm 3118 của kỷ thứ hai tại Númenor. Cha của ông là Kimiha. Kimiha là em trai của vua Thar-palantir, vị vua thứ 24 của Númenor, có nghĩa là Pharaoh là cháu trai ruột của đức vua Númenor. Mọi người nên xem lại video về Númenor trên kênh để hiểu rõ được giai đoạn này Númenor đang có cách cai trị ra làm sao. Mình sẽ nói qua như thế này. Númenor ở thời kỳ đầu là hướng theo các vị thần, tôn thờ họ và làm bạn với các tiên tộc. Nhưng ở nửa sau thì lại ngược lại hoàn toàn. Với sự bành trướng thuộc địa ngày càng rộng của Númenor thì họ trở nên tham vọng hơn về mọi mặt. Khi họ đã đứng trên đỉnh cao của sự phát triển, với sức mạnh quân sự áp đảo cả tiên tộc, sự giàu có từ khai thác các tài nguyên tới từ các thuộc địa của Trung Địa. Thời điểm này, họ tự tin là mình đã hơn tiên tộc rất là nhiều. Tuy nhiên thì có một thứ mà họ không có, đó chính là sự bất tử. Và thế là họ trách móc và so bì, để giờ càng ngày họ càng căm ghét tiên tộc và các vị thần khi đã thiên vị cho tiên tộc quá là nhiều. Tới thời kỳ Apharon được sinh ra thì Númenor đã không còn dính líu gì tới tiên tộc nữa. Họ cấm giao tiếp với tiên tộc, cấm học chữ và văn hóa của tiên tộc. Tuy nhiên thì vẫn còn một số ít người Númenor vẫn trung thành với các vị thần và tình bạn với tiên tộc. Một trong những người trung thành đó chính là Thar-palantir, bác của Apharon. Thar-palantir đã cố gắng sửa chữa sai lầm của tổ tiên mình khi đã tuân theo các tập tục cổ xưa và tôn thờ lại thượng đế. Tuy nhiên thì trước khi Thar-palantir lên ngôi vua của Númenor thì Apharon vẫn có tuổi thơ gắn liền với các tiêu cực nặng nề của Númenor, khi chính cha của ông là một người nghiêm khắc, vẫn âm thầm tiếp nối các truyền thống chống lại các vị thần, trong khi Thar-palantir vẫn đang cố gắng sửa chữa trong muộn màng. Apharon khi trưởng thành thì vẫn thừa hưởng nhiều tính chất của một chiến binh Númenor thiện chiến, như có sức mạnh và tầm vóc cao lớn, ý chí của ông cũng rất là mãnh liệt. Ông đã có một tình bạn tốt đẹp với Amandi, một lãnh chúa của Númenor. Với sự dạy dỗ của người cha theo hướng tìm lại vinh quang của loài người và chả phải sợ bố con thằng nào, Pharaoh đã bị ảnh hưởng bởi sự kiêu hãnh của một vương quốc hùng mạnh nhất thế giới, có khát khao giàu sang, vinh hoa và thèm muốn quyền lực. Và để tìm được lại các vinh quang đó, Pharaoh hướng mình tới Trung Địa, tham gia vào các cuộc chiến tại các thuộc địa chống lại sự ảnh hưởng tới từ quân đội của chúa tể bóng tối Sauron.
Với quyết tâm và ý chí chiến thắng mãnh liệt, ông đã hết lần này tới lần khác mang chiến thắng về cho Númenor trong các cuộc giao tranh đó và trở thành một vị thống soái dũng mãnh. Nhờ đó mà Pharon có được mọi thứ như một vị vua tại Trung Địa, sự tín nhiệm và ảnh hưởng lớn tới từ quân đội Númenor, có được một lượng lớn tài sản. Khi trở về Númenor, ông đã được người dân tung hô vì các chiến tích hào hùng chống lại bóng tối, cũng như sự hào phóng của Pharon khi đã sẵn sàng chia sẻ sự giàu có đó cho những người dân của mình. Trong thời gian này thì cha ông đã qua đời, ông đã tiếp nối ý chí của cha mình, trở thành thủ lĩnh phe chống lại các vị thần, chống lại các cải cách của nhà vua, và vì những thành tích mà ông đạt được mà người dân đều hướng trái tim về ông, nhờ đó mà ông có được sự ủng hộ rất là lớn. Tới năm 3250 năm của thời đại thứ hai, khi này Pharon đã 137 tuổi, thì đức vua Tar Palantir băng hà. Tar Palantir chỉ có duy nhất một người con gái tên là Miriel, cô đã trở thành người thừa kế của Tar Palantir. Khi này thì Pharon nhìn ra cơ hội để thực hiện hóa ý chí của cha mình đã hướng tới. Ông đã ép buộc Miriel phải cưới mình để hợp pháp hóa việc soán ngôi một cách chính đáng mà vẫn có được sự ủng hộ của người dân Númenor. Bất chấp việc luật pháp Númenor khi này đã có luật cấm anh em họ đời đầu cấm được kết hôn với nhau. Pharon đã tự ý đổi tên Tar Miriel thành Arimraphel, có nghĩa là vứt bỏ tên tiên tộc và đổi thành tên của loài người. Đồng thời ông cũng đã thực hiện việc bức hại những người theo phe trung thành với các vị thần, rồi sau đó ông đã soán ngôi nữ hoàng của vợ mình và chiếm lấy ngai vàng, tự xưng là vua Apharon. Khi vừa mới lên ngôi thì các tin báo từ Trung Địa truyền về báo rằng quân đội Sauron đã tấn công các khu định cư của người Númenor tại Trung Địa trong lúc Pharon trở về Númenor. Không những thế, Sauron còn có ý định đẩy lui toàn bộ người Númenor trở về biển. Sau đó, chúa tể bóng tối Sauron tự xưng danh hiệu là vua của loài người. Trong các trận giao tranh với đại Númenor, hắn cũng đã tuyên bố rằng mình sẽ sẵn sàng tiêu diệt cả Númenor nếu hắn có cơ hội tới đấy. Những thông tin này đã làm cho Apharon hết sức tức giận. Ông nhận định rằng danh hiệu này phải là của ông mới đúng. Để thực hiện được điều này, Pharon đã bình tĩnh dành ra 5 năm để chuẩn bị quân đội để đáp trả Sauron một cách thuyết phục nhất. Đến năm 3261, khi mọi thứ đã chuẩn bị kỹ lưỡng xong xuôi, ông bắt đầu mang quân đội Númenor một lần nữa tiến về Trung Địa. Quân đội Númenor đã cập bến cảng biển Umbar, sau đó ông đã hướng thẳng lên phía bắc tiến về Mordor. Trên đường di chuyển, Apharon đã san phẳng bất cứ thành trì nào ngáng đường ông. Khi tới được Mordor, Sauron một lần nữa phải kinh ngạc trước sức mạnh quân sự quá lớn mạnh từ Númenor. Nhận thấy rằng cho dù có chiến thắng được Númenor thì quân đội Mordor cũng phải trả một cái giá không hề nhỏ, hắn sẽ lại phải tốn thêm 1000 năm nữa mới có thể xây dựng được lại quân đội của hiện tại, và chưa kể là vẫn còn vương quốc Nindon của Gel-galad vẫn đang ở đó. Sauron đành phải chọn một lối đi an toàn hơn để tạm lui binh. Sauron đã hạ thấp mình chấp nhận đầu hàng Númenor. Apharon vì không muốn những thuộc hạ của Sauron lại quấy rối Trung Địa nên yêu cầu Sauron phải trở thành con tim đưa về Númenor canh giữ. Sauron đã chấp nhận điều này. Bên ngoài hắn tỏ vẻ như mình đã suy sụp hoàn toàn, nhưng bên trong thì Sauron đã mừng thầm vì có cơ hội được nhìn thấy tận mắt sức mạnh cội nguồn của Númenor. Hiểu được Númenor thì sẽ có thể tiêu diệt được nó dễ dàng hơn. Ngay khi vừa đặt chân tới Númenor, Sauron đã nỗ lực hết mình chứng tỏ bản thân có giá trị bằng cách cống hiến hết mình cho Númenor, giúp Pharon đạt được bất cứ điều gì mà Númenor cần và cũng như không quên tâng bốc nhà vua. Vậy là từ một tù binh bị giam giữ đặc biệt, chỉ sau vài năm, Sauron được Pharon hết mực tin tưởng. Hắn đã trở thành cố vấn chính của nhà vua, từ điều hành đất nước, kiến thức, trí tuệ tới xây dựng các công trình, chế tạo nhiều công cụ mới lạ, thế mạnh nhất của Sauron. Sauron rất nghiêm túc trong việc chỉ dạy người dân Númenor biết rất nhiều điều, cũng như âm thầm gài vào đó những thông điệp chống lại các vị thần của thiên quốc. Tới khi người dân mù muội thì hắn bắt đầu hướng tới các giáo lý về bóng tối. Sauron nói với Pharadon rằng Thượng Đế chỉ là một sự nghịch bợm của các vị thần cư ngụ tại Valinor để giữ cho loài người không chống lại họ. Chỉ có một người giúp được loài người thoát khỏi sự kìm kẹp này, đó chính là Melkor, người sẽ ban phát sự dân chủ, ban phát sự tự do cho loài người. Apharon đã dần dần thuyết phục với những sự giả dối này và bắt đầu tôn thờ bóng tối và Melkor. Người dân cũng dần dần hướng theo con đường mà nhà vua đã chọn, họ còn xây dựng hẳn một ngôi đền để tôn thờ Melkor. Thậm chí, Sauron còn yêu cầu Pharon phá hủy cả cây trắng, biểu tượng cuối cùng cho tình bạn của loài người với tiên tộc và các vị thần. Pharon đã rất miễn cưỡng thực hiện điều này vì ông từng nghe tới lời tiên tri rằng dòng dõi nhà vua sẽ kết thúc khi mà cây trắng bị diệt vong. Apharon sau đó cũng cho thôi chức của Amandi, người bạn thân của mình trong hội đồng nhà vua và cũng là thủ lĩnh của phe trung thành. Nhưng Apharon không hề làm hại tới Amandi và gia đình của ông ta.
Amandi cũng chính là cha của Elendil, ông nội của Isildur, tổ tiên của Aragorn. Bóng tối thực sự đã chìm đắm Númenor khi họ tin rằng hiến tế cho Melkor thì họ sẽ được giải thoát khỏi thần chết và được bất tử như các tiên tộc. Họ đã bắt các thành viên của phe trung thành với các vị thần làm vật hiến tế, thậm chí là bắt cả những người dân trung địa sống gần đó để thay thế. Những điều này ngày càng lún sâu, biến Apharon trở thành bạo chúa khét tiếng nhất mà thế giới từng chứng kiến kể từ khi Melkor không còn xuất hiện tại trung địa nữa, mặc dù những hành động này thực chất là do Sauron giật dây ở đằng sau. Nhưng cách hiến tế tỏ ra không hiệu quả khi mà người dân Númenor vẫn cảm nhận được sự già đi của mình. Apharon và người dân Númenor trở nên tuyệt vọng và phẫn nộ. Sauron đã đưa ra giải pháp cuối cùng chắc chắn là sẽ thành công, đó là tiến chiếm Thiên Quốc, vùng đất thật sự bất tử nếu như con người đặt chân tới. Đây là điều mà Pharaoh đã lường trước và không dám làm trong quá khứ, nhưng giờ đây, đứng trước ranh giới giữa sự sống và cái chết, Apharon buộc phải làm như vậy như một sự hy vọng cuối cùng. Apharon đã tiến hành chuẩn bị một quân đội lớn khủng khiếp mà thế giới chưa bao giờ chứng kiến. Trong 9 năm tích lũy sức mạnh quân sự, các vị thần đã liên tục gửi những cảnh báo tới Númenor, thậm chí là có những thời điểm mặt đất còn rung chuyển, nhưng Apharon lại coi đó là một sự khiêu khích và càng muốn tấn công trước khi bị tấn công lại. Tới năm 3319 của kỷ thứ hai, quân đội vĩ đại của Apharon chính thức thả neo tiến về phía tây ngay trước khi mặt trời lặn, và sau đó, không một ai trong hạm đội vĩ đại này quay trở về, không ai biết Apharon đã làm gì ở Thiên Quốc, sống chết ra làm sao, và Númenor cũng đã bị các vị thần nhấn chìm không lâu sau đó. Có những thông tin chưa được xác thực đã kể lại rằng đại quân của Apharon đã thả neo gần bờ biển Vanino, tiến thẳng tới thành phố Tirion của tiên tộc Nodor tại Thiên Quốc, quê hương của công nương Gandriel. Apharon đã cho quân đội hạ trại xung quanh thành phố và lớn giọng tuyên bố chủ quyền với vùng đất của các vị thần. Các vị Valar đã phải xin ý kiến từ Thượng Đế. Thượng Đế đã chỉnh sửa lại thế giới ngay thời điểm này để không còn con đường đi cho loài người tới Thiên Quốc nữa. Quân đội của Apharon tại Thiên Quốc cũng đã bị tác động bởi chỉnh sửa này. Họ đã bị chôn vùi xuống vực sâu tại đây. Theo như những lời tiên tri thì Pharaoh và hạm đội của mình vẫn chưa chết mà chỉ bị giam giữ tại đây cho đến khi trận chiến cuối cùng của thế giới diễn ra, họ sẽ phải chuộc lại lỗi lầm của mình. Các bạn cứ hình dung nôm na như cái đội quân người chết trong chúa tể của những chiếc nhẫn ấy. Có vẻ như số phận của Pharaoh và hạm đội của mình cũng sẽ là tương tự, nhưng họ sẽ phải đối mặt với ai ở trận chiến đó thì vẫn còn là một dấu hỏi chấm chưa được điền vào. Cái tên Pharaoh có nghĩa là vàng, chỉ đơn giản vậy thôi. Ông là vị vua thứ 20 năm và cũng là vị vua cuối cùng của Númenor. Ông trị vì Númenor trong 64 năm và mất tích khỏi thế giới ở độ tuổi 201. Vẫn chưa rõ là ông đã thực sự qua đời hay là chưa ở cái vùng đất bất tử đó. Ông có những danh hiệu như vua của Númenor, vua của loài người và vua của biển cả. Có một lưu ý ở đây là ông không có con cái, vì mục đích cưới chị gái họ của mình là để chiếm lấy ngai vàng mà thôi. Ông vẫn đủ khôn ngoan để không làm những chuyện ngu xuẩn khác. Tuy dòng dõi hoàng gia chính thống của Númenor đã chính thức kết thúc, nhưng dòng dõi của Elrond, vị vua đầu tiên của Númenor thì vẫn còn. Nó nằm ở nhánh các lãnh chúa Andúni. Họ đã trốn khỏi Númenor trước khi nó bị nhấn chìm. Họ đã sang Trung Địa và lập lên hai vương quốc lưu vong của người Númenor, đó chính là Anor và Gondor. Để tưởng nhớ tới sự vĩ đại của Pharaoh, trước thời kỳ ông bị Sauron thao túng, các vị vua Gondor đã dựng một cột trụ vĩ đại tại cảng biển Umbar để tưởng nhớ tới Pharaoh khi vẫn còn là một thống soái đương đầu với lại Sauron. Númenor nói chung hay là Pharaoh nói riêng đều là những đại diện loài người đáng tự hào khi chưa hề ngán Sauron. Thậm chí Pharaoh còn nối tiếp truyền thống của Númenor khi tiếp tục cho Sauron thấy rằng ai mới là chủ nhân thực sự của Trung Địa. Tất nhiên là chúng ta đang nói về sức mạnh của một quốc gia. Đây là so sánh giữa vương quốc loài người Númenor với lại vương quốc bóng tối Mordor, nên mọi người đừng có hiểu lầm. Vì solo 1-1 tại Trung Địa ở thời điểm Sauron full sức mạnh thì chả ai có tuổi đâu. Trải qua 1.500 năm kể từ khi Sauron thất bại dưới đội quân Númenor thì giờ đây Pharaoh lại khẳng định rõ rằng năm xưa chúng ta không hề ăn may khi đã cứu viện tiên tộc kịp thời, kể cả có đánh với chúng ta ngay từ đầu thì bóng tối cũng chả có cửa. Để làm được điều đó, sức mạnh không chỉ tới từ một đội quân hùng mạnh mà còn tới từ một vị thủ lĩnh tài ba mới có thể so tài trí não đối đầu với lại Sauron. Và Pharaoh là một người như vậy, dám nghĩ, dám làm, đã làm phải làm cho tới nơi tới chốn. Nếu thực sự hiểu được sức mạnh quân sự mà Pharaoh đang nắm giữ thì mọi người sẽ hiểu được tại sao Pharaoh lại tự tin tới vậy. Mặc dù có e sợ các vị thần một phần nào nhưng vẫn có thể mang quân đi đánh Thiên Quốc để đạt được mục đích mình muốn. Theo những thống kê về tìm hiểu sức mạnh quân sự của Númenor thời kỳ Pharaoh
thì Númenor hoàn toàn có thể chiến thắng phần lớn các cuộc chiến với lại Angband của chúa tể bóng tối Morgoth. Bởi vì có hai yếu tố mà Númenor hơn hẳn các vương quốc tiên tộc Noldor tại kỳ thứ nhất, đó chính là sự áp đảo về số lượng, sự tinh nhuệ có kém một chút, nhưng Númenor cực kỳ dứt khoát trong mọi giao tranh, làm chủ được tình hình để đi tới một chiến thắng nhanh gọn. Quân đội của Morgoth được cho là có tới hàng triệu quân orc tại Angband, và quân chủ lực mà Faron từng xây dựng để đánh Thiên Quốc cũng không thua kém gì. Đấy chính là lý do tạo ra cơ sở để Faron đánh Thiên Quốc. Điều này chưa bao giờ hoang đường nếu bạn có một đội quân còn lớn hơn cả đội quân bóng tối đã từng giao chiến với lại quân đội Thiên Quốc. Tuy nhiên thì mọi người cũng đừng nghĩ rằng Númenor có thể đè bẹp được Angband. Nếu giao tranh lâu dài thì orc sẽ là một lợi thế. Angband thì không thể bị phá vỡ, các vũ khí chiến lược như Barrock và rồng sẽ làm cho cuộc chơi bị trịch hướng. Nhưng cũng đừng nghĩ rằng Faron có thể đánh Thiên Quốc, hay ít nhất là làm cho Thiên Quốc phải thở gấp. Các vị thần về bản chất sẽ không được phép tiêu diệt loài người. Đó là lý do mà Thượng Đế phải ra mặt, còn không, chỉ cần Unmo làm vài đợt sóng là còn chả thấy mặt đâu, chứ nói gì đến thả neo ở Thiên Quốc. Xét cho cùng thì Faron là người đã đưa Númenor tới đỉnh của vinh quang loài người đã thực sự vượt được qua cả tiên tộc để trở thành chủ nhân của Trung Địa. Một chúa tể bóng tối khôn ngoan và quyền năng như Sauron cũng chưa thể dám đối đầu với lại Númenor. Quân đội mà Faron gây dựng thậm chí còn lớn hơn cả quân đội của Morgoth trong cuộc chiến thịnh nộ và trở thành quân đội lớn nhất mà thế giới từng được thấy. Chính Tolkien cũng từng nói rằng Númenor có thể tạo ra sự đổ nát ở chính vùng đất Thiên Quốc nếu các vị thần không hành động và để cho tiên tộc tự vệ. Mình cũng phải đính chính rõ rằng trong game Middle-earth Shadow of War có một vị vua Númenor mang quân đánh Sauron và Sauron đã đầu hàng rồi trao nhận sức mạnh khiến ông ta trở thành một Nazgûl, thì nhân vật này có tên là Suladan, một nhân vật hư cấu dựa trên hình tượng của Faron. Và nhiều người sẽ thắc mắc là sao Sauron không trao nhận sức mạnh cho Faron, có phải là endgame không? Nó không đơn giản như mọi người nghĩ. Lý do thứ nhất là vì Sauron không cầm nhận sức mạnh trong lúc đầu hàng, có thể hắn vẫn đang cất giữ nhận sức mạnh ở tháp bóng tối và chưa kịp lấy, đã bị bế ra đảo chơi rồi. Và khi ở Númenor thì Sauron cũng sẽ tự cân nhắc mà không cần dùng tới. Thời kỳ đầu, Faron vẫn rất sáng suốt, khó mà tha hóa bằng một quyền năng hắc ám. Tới khi đã hướng được Faron theo bóng tối rồi thì chả cần dùng đến nhẫn làm gì nữa cả. Chưa kể là nếu không có nhẫn sức mạnh thì Faron sẽ không bất tử, kế hoạch hủy diệt Númenor sẽ không bao giờ thành công. Sức mạnh quân sự đó cần phải được loại bỏ thì Sauron mới an tâm chiếm Trung Địa được. Faron có tha hóa thì vẫn sẽ có người khác thay thế ông hành Sauron với sức mạnh quân sự đó. Đó là những điều mình chia sẻ về vị vua có thể nói là vĩ đại nhất của Númenor, đưa Númenor tới đỉnh cao và cũng đưa Númenor xuống lòng đất theo đúng nghĩa đen. Các bạn nghĩ sao về nhân vật này? Hãy cho mình biết dưới phần comment nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại ở các video tiếp theo. I see in your eyes the same fear that would take the heart of me. Nếu các bạn thấy video này hay và hữu ích thì hãy nhấn like và đăng ký kênh ủng hộ mình để mình có động lực hoàn thiện các video sau thật là tốt hơn. Đừng quên ấn nút chuông thông báo để không bỏ lỡ các video tiếp theo. Tham gia group Chúa Nhẫn trên Facebook để cùng trao đổi, chia sẻ về thế giới Chúa Nhẫn. Xin chào. Not for ourselves, but we can give Frodo his chance.